khốn nạn, thật là khốn nạn. Anh Dũng, không phải như vậy đâu anh. Anh nghe em nói, mọi việc rành rành cả đó, cuối cùng dám biện minh sao? Cô đúng là... Chú Sáu, chú nói gì đi? Sự thật không phải như vậy mà anh Dũng. Chú Sáu, hai người cùng nói sao? Hai người dám cắm sừng tôi hả? Thật là khốn nạn, khốn nạn. Hai người cút, cút ra khỏi nhà tôi ngay, cút. Trời ơi chú Sáu, sao chú không nói gì hết vậy? Chúng ta bị oan mà chú Sáu. Chúng ta từ bao giờ cô có cách xin hôn với em chồng của mình ngọt ngào như vậy? Khốn nạn. Anh Dũng, Dũng ơi chớ dội nghe lời em tốt hơn, đừng nên nóng giận hỏi mà Dũng ơi. Em xin anh chớ dội hiểu lầm, anh hãy nghe em cảm đôi lời. Tại tôi nghèo nên không lo nổi cho cô có một cuộc sống tốt đẹp, nên cô định giở trò đen mặt hả? Không phải, không phải vậy đâu anh. Chú Sáu, ngày đầu khi cô đến với tôi đã nói với cô, tôi rất nghèo, rất nghèo. Dũng ơi, em cũng như ngày nào vẫn yêu anh tha thiết. Khi em chấp nhận đến với anh là em đã không toan tính sang hèn. Bao năm nay em vẫn không đổi giá thay đồng, dù cuộc sống trăm ngàn cớ cực, em chỉ cần được ở mãi bên anh. Tôi đã thấy rồi, cô còn gì mình tức tăng coi sao buồn qua rồi. Cô đã gặp tôi biết bao lần, nay tăng tưởng mà cô còn chối cãi. Tình em sắc son chén thề, dù cô một lòng yêu anh. Gọi là tình yêu chung thủy, đó tất cả chỉ là sự che đậy mà thôi.
trời ơi, tất cả chỉ tại tôi quá ngây thơ, vẫn trọn đời mình chẳng hề suy nghĩ. Để rồi hôm nay tôi đây nhận lấy nỗi đau này, tôi biết tỏ cùng chị Thanh. Chị Thanh, trời ơi, gặp được chị em mừng quá. Chị Thanh, tôi có quen anh sao? Xin lỗi, chắc anh đã nhầm người rồi. Chị Thanh, chị còn giận em sao? Chị Thanh, em cũng biết chị còn giận anh Dũng nhiều lắm, nhưng có một điều, em phải nói cho chị Thanh hay. Để tặng thương chị rõ buồn cơn, mà đừng quan trách anh Dũng đổi thay. Cuộc đời của anh không may, đã dương mang một chứng bệnh nặng nghèo, nó nằm đuôi xuống cuộc đời nỗi nặng. Để chị quán thần nên em đây chẳng nói được gì. Nghe lời chú nói có thật hay không? Bao năm dài ốm mãi trong anh đắm trong vườn, nhớ trong người dân đã cùng anh cay đắng mặn nồng mà anh bao giờ đi tìm được gì. Để một lần nói lời tạ lỗi và mong rằng chị sẽ thứ tha. Ôi đau đớn mới nghe qua, Dũng ơi em sẽ trở mong rằng được một lời thứ tha. Từ bấy lâu nay cứ nghĩ rằng anh chẳng chị em, nên nói em chẳng ra anh mang bệnh trầm kha. Anh đuổi xuống em để em không bận lòng, anh một mình gánh chịu đau.
em hiểu vẫn yêu yêu mình em mãi, nhớ em chẳng phải mong chờ. Ôi nhớ thương dâng trào tim sầu đơn côi, sao ta ai ai vậy? Em nè, em là Thanh nè. Thanh, Thanh, em về rồi hả? Thanh, Thanh ơi, anh vô, em về, em về với anh nè. Anh vô, Thanh ơi. Cảm ơn trời Phật thấu lòng của con, bao năm mong đợi một ngày đoàn viên, tưởng đâu sẽ mãi buông lời, không gặp em trong giây phút sao cùng. Anh Dũng, tất cả tại em quá nóng nổi nên mọi chuyện mới như vậy. Anh Dũng, em xin lỗi, em xin lỗi em mà Dũng ơi. Đừng khóc nữa, người có lỗi chính là anh. Em đã không ngại ngần với anh nghèo khổ để về sống bên anh. Anh Dũng, chúng ta sống trong tình đồng nghĩa vợ, rồi mơ ước một ngày chúng ta dành dụng được một số tiền để làm đám cưới. Em còn nhớ không? Em nhớ, em còn nhớ anh Dũng ơi. Đây là chiếc áo cưới màu tím mà anh đã dành dụng bấy lâu nay để mua tặng em. Anh mong một ngày được thấy em mặc trong ngày hôn lễ của hai ta, đám cưới nghèo đơn sơ mà tràn đầy hạnh phúc. Anh Dũng ơi, anh cứ tưởng rằng anh sẽ không bao giờ được nhìn thấy em mặc. Hạnh ơi Dũng, em đây nè, em đang ở bên anh nè. Anh Dũng, em hãy mặc vào đi em, cho anh được ngắm nhìn em, nhìn em làm sao vui. Anh Dũng, em sẽ mặc vào rồi nè anh ơi. Đẹp lắm em ơi, màu tím là màu chung thủy mà hai ta đều yêu. Phải, màu tím là màu chung thủy. Dũng ơi, Thành ơi anh Dũng, em đây nè. Em hãy ôm anh vào lòng. Anh lạnh quá em ơi. Anh Dũng, Em ôm anh nè, anh Dũng ơi. Trời ơi, đừng khóc nữa em. Kiếp này ta không được bên nhau, anh hứa kiếp sau sẽ mãi ở bên em và chăm sóc cho em mãi mãi. Anh Dũng, em không cần kiếp sau, em chỉ cần kiếp này thôi. Anh sẽ không sao, sẽ không sao đâu mà anh Dũng. Thành ơi, anh Dũng ơi, em đâu rồi? Đừng bỏ anh mà Thanh ơi. Em đang ở bên anh nè, em không có bỏ anh đâu. Em sợ bên anh
là cô dâu của anh mãi mãi. Anh Dũng ơi, Thành ơi, Thành ơi, anh Dũng. Em mặc áo cưới màu tím đẹp lắm, vợ yêu của anh, chồng yêu của em. Anh Dũng ơi, đừng bỏ em mà, đừng bỏ em mà. Dũng ơi, hãy tỉnh lại đi anh, để chúng ta còn làm đám cưới. Em mặc áo cưới màu tím, chúng ta cùng đi bên nhau. Anh Dũng ơi.